Chào bạn, có mấy hội viên góp ý bàn về ngày Hoa và di dân Ấn Độ, trong đó có liên quan đến hai ấn tượng riêng. Ấn tượng về di dân ngày Hoa là họ rất giỏi kinh doanh, thậm chí đã tạo nên sự uy hiếp đối với người bản xứ tại Đông Nam Á, vì họ có thể nắm bắt kinh tế của một quốc gia. Còn ấn tượng về di dân Ấn Độ là họ có biểu hiện rất xuất sắc tại phương Tây, và điều đó chứng tỏ một quy luật chung của lịch sử là người Man Độ sẽ chinh phục người văn minh. Với tư cách là một người Malaysia quốc hoa, mình thấy hai ấn tượng trên có một phần đạo lý, nhưng thường bị lý giải sai hướng rằng hình như người Hoa và di dân Ấn Độ có một tính dân tộc ưu việt nào đó. Trong video trước, mình đã nhiều lần nhắc rồi, người Hoa trông nhờ rồi kinh doanh hơn người bản xứ tại Đông Nam Á. Lý do chính là đa phần người bản xứ sống ở nông thôn, vốn thiếu kỹ năng làm thợ thủ công hay thương mại. Cùng những người Hoa dám ra biển di cư thì vốn đã có sẵn kỹ năng hoặc sẵn sàng làm nghề thợ thủ công và thương mại rồi. Và sau khi đi tới Đông Nam Á thì tự nhiên sống trong đô thị, cho nên trong giai đoạn sơ khai đô thị hóa, người Hoa để lại ấn tượng là đặc biệt rồi kinh doanh. Điều đó là đương nhiên, nhưng sau khi đô thị hóa phổ biến, cũng sẽ có nhiều người bản xứ rồi kinh doanh không thua người Hoa. Cùng về di dân Ấn Độ, hay để ý rằng Ấn Độ có hệ thống đẳng cấp. Ở Malaysia có một chuyện tiểu lắm, trong một cái rổ có 3 nhóm cua Malay, cua Ấn Độ và cua Hoa. Đối với cua Malay sẽ có người thò tay vào nhắc chúng ra khỏi rổ, ẩn dụ rằng người Malay lúc nào cũng có chính phủ trong lỗ. Còn với cua Hoa, chúng sẽ trộn chất lẫn nhau để đồng loại có thể dẫm lên thân mình mà bỏ ra ngoài rổ, ẩn dụ rằng người Hoa có rất nhiều hội đoàn tự trị để giúp đỡ lẫn nhau. Còn với cua Ấn Độ, chúng sẽ đánh nhau, giết hại lẫn nhau, ẩn dụ rằng người Ấn Độ không đoàn kết. Rất đáng tiếc, ở Malaysia có nhiều người Ấn Độ cũng đồng ý rằng người Ấn Độ luôn phân biệt với nhau, và đó là vì trong nội bộ họ có phân biệt đẳng cấp. Những người xuất thân từ đẳng cấp cao, đa phần là từ Punjab tới Bắc Bộ Ấn Độ và theo đạo Sikh, thường sẽ làm luật sư hay bác sĩ. Cùng những người xuất thân từ đẳng cấp thấp, đa phần từ vùng Đông Nam Ấn Độ, thì thường làm tay chân, thậm chí là giang hồ. Và những di dân Ấn Độ thành công tại phương Tây, đa phần cũng xuất thân từ đẳng cấp cao. Chờ等trí tuệ của tinh hoa Ấn Độ được hình thành qua hơn nghìn năm, họ đi đâu cũng dễ thành công. Tóm lại, nếu nói thành công của người Hoa và di dân Ấn Độ là vì một tính dân tộc đặc sắc, thì tốt hơn nên nói đó là vì điều kiện hoàn cảnh, cuộc sống đô thị và trí tuệ tinh hoa. Tất nhiên, có lẽ điều này cũng ít nhiều liên quan đến tính dân tộc, vì tình huống đô thị hóa và sự truyền thừa trí tuệ tinh hoa giữa các nước không giống hệt nhau. Và chính hai điều này có thể giải thích những chỗ cũng thiếu sót trong lý thuyết của Francis Fukuyama về sự phát triển quốc gia. Có lẽ điều đó cũng liên quan đến Việt Nam khi gần đây có quy định mới về tiêu chuẩn chức danh lãnh đạo đảng và nhà nước, trong đó đặc biệt bổ sung tư duy đổi mới và tầm nhìn chiến lược. Tính đổi mới chính là đặc thù của cuộc sống đô thị, và nếu không truyền thừa trí tuệ tinh hoa thì cũng khó hình thành tầm nhìn dài hạn. Tiếp theo, mình sẽ kết hợp với một số quan điểm của Francis Fukuyama và một số nội dung trong sách của mình để bàn luận.